Nữ hoàng nước mắt Choi Ji-woo, cuộc tình bí mật với tài tử song Seung-hun, U50 vẫn được gọi là tượng đài nhân sắc xứ Hàn. Choi Ji-woo không chỉ xinh đẹp, tài năng mà cô còn có tình trường đầy chắc trở khiến người hâm mộ không khỏi tò mò. Đối với khán giả phim Hàn những năm đầu thế kỷ 20, chắc hẳn Choi Ji-woo là cái tên quá đỗi quen thuộc. Nữ diễn viên được biết đến với danh sưng nữ hoàng nước mắt bởi những vai diễn bi thương mà cô từng tham gia. Không chỉ vậy. Choi Ji-woo còn nổi tiếng với vẻ đẹp thanh thoát như bông tuyết trắng. Nàng ngọc nữ của màn ảnh xứ Hàn sở hữu nhan sắc ngọt ngào đằm thắm, cô từng sánh vai với nhiều nam thần đình đám như Bae yong jun Kwon Sang-woo, Lee Byung-hun, Ju Ji-mo. Bên cạnh hào quang sự nghiệp, đời tư và tình trường của người đẹp họ Choi cũng là điều tốn không ít giấy mực của báo chí. Nữ hoàng nước mắt với nhân sắc trường tồn Choi Ji-woo sinh năm 1975 tại Busan, Hàn Quốc. Mỹ nhân bản tình ca mùa đông từng theo học tại khoa thể dục nhịp điệu của cao đẳng múa Busan. Chỉ một năm sau đó, cô chuyển hướng sang lĩnh vực điện ảnh và lần đầu ra mắt khán giả với vai diễn trong bộ phim War and Love. Khi ấy, nét đẹp tự nhiên, dịu dàng của cô đã lọt mắt xanh của nhiều đạo diễn và nhà sản xuất. Kể từ đó, người đẹp họ Choi bắt đầu nhận được những lời mời từ nhiều dự án phim nổi tiếng. Đáng chú ý nhất phải kể đến bộ phim bản tình ca mùa đông năm 2002. Sự thành công của tác phẩm đã trở thành cơn sốt mở đầu cho làn sóng phim Hàn Quốc lan ra khắp nơi trên thế giới. Cùng với đó, tên tuổi của Choi Ju và bạn diễn Bae Young Jun cũng theo ấy mà nổi như cồn. Mỹ nhân họ Choi đã nhận được cơn mưa lời khen từ khán giả bởi vẻ đẹp trong trẻo, ngọt ngào khi hóa thân thành nhân vật Isujin từ học sinh trung học tới người phụ nữ trưởng thành. Vai diễn trong bản tình ca mùa đông đã giúp cô giành được giải nữ diễn viên xuất sắc nhất Hàn Quốc và trở thành ngôi sao lớn với đông đảo người hâm mộ ở Nhật Bản, Trung Quốc. Có thể nói, Bản tình ca mùa đông là bước ngoặt thay đổi cuộc đời Choi Ji-woo. Sau dự án kinh điển ấy, cô đã có cơ hội tham gia diễn xuất trong rất nhiều bộ phim đình đám khác như Nấc thang lên thiên đường, Thành phố trên không, Không thể mất em, trở lại tuổi 20, những ngày tươi đẹp, chuyện tình luật sư. Mãi đến sau này, những thế hệ diễn viên trẻ liên tiếp thành danh nhưng vẫn chưa ai có thể thay thế được hình tượng khó quên ấy của Choi Ji-woo. Sau khi làm mẹ, Choi Ji U hầu như không nhận bất cứ dự án phim nào nữa. Thay vào đó, nữ hoàng nước mắt chỉ nhận một số quảng cáo và dành phần lớn thời gian để chăm sóc và chơi cùng con gái. Trên trang cá nhân, Choi Ji U cũng thường xuyên chia sẻ những thức hình đáng yêu của con gái nhỏ. Ngoài ra, nữ diễn viên cũng thường xuyên chia sẻ những hình ảnh xinh đẹp và trẻ trung tuổi U50 lên trang cá nhân. Làn da trắng mịn cùng đường nét mềm mại trên gương mặt của Choi Ji-woo ở tuổi U50 dường như chẳng hề chịu sự tác động từ thời gian. Thậm chí mỹ nhân họ Choi còn được bình chọn là một trong những người phụ nữ đẹp nhất Hàn Quốc. Cách đây nhiều năm, khi nói về cuộc đời mình, Choi Ji Woo từng tâm sự, tôi là người cô đơn. Từ khi bước chân vào showbiz, Choi Ji Woo từng hai lần công khai hẹn hò nhưng cái cuối cùng cô nhận được lại là sự dở dang. Những năm đầu sự nghiệp, Choi Ji Woo từng có cuộc tình ba năm bí mật với mỹ nam trái tim mùa thu Song Seung Hun. Ngày ấy, chẳng ai biết tới Choi Ji Woo hay Song Seung Hun họ đều là những tân binh của làng giải trí. Không có những thị phi của Google showbiz, cũng chưa có những đua tranh hay công việc bận rộn nên mối tình thở thiếu thời của cặp đôi vừa lãng mạn lại vừa thuần khiết. Mãi sau này khi thông tin hẹn hò được hé lộ, khán giả đã vô cùng bất ngờ và ghen tị với họ. Bởi lẽ xét về cả nhan sắc lẫn tài năng, Choi ji woo và Song Seung Hun đều thuộc hàng cực phẩm của xứ sở Kim Chi. Tuy nhiên, điều đáng tiếc nhất là sau 3 năm hẹn hò, Song Seung Hun và Choi Yu quyết định chia tay vào năm 1999. Họ hiểu rằng bước chân vào làng giải trí, chẳng thế nào tham lam muốn có cả sự nghiệp lẫn tình yêu. Chính vì thế họ đã lựa chọn đường ai nấy đi, đồng thời cũng để cho đối phương có cơ hội phát triển bản thân. Quyết định ngày ấy của Song Seung Hun và Choi Yu đã mang đến cho họ cơ hội phát triển cho cả hai. Một năm sau khi chia tay, Song Seung Hun trở thành ngôi sao được săn đón nhờ trái tim mùa thu. Sau đó hai năm, Choi Ji chạm tay tới thành công nhờ bản tình ca mùa đông. Sau này gặp lại, Choi Ji và Song Seung Hun đều là những ngôi sao hạng A của showbiz. Tình yêu ngày trẻ trở thành một kỷ niệm đẹp đầy lặng lẽ mà họ cất giữ sâu kín. Có thể nói, dù đã chia tay, nhưng khi gặp lại cả hai vẫn rất vui vẻ và thoải mái như những người bạn thân. 9 năm sau chia tay Song Seung Hun, trái tim Choi Ji lại một lần rung động bởi một người đàn ông kém 6 tuổi khi cho woo và tài tử Lee Jin Guk, bạn diễn kém 6 tuổi trong phim Thành phố trên không chính thức bên nhau, họ cũng hy vọng rằng chuyện tình của mình sẽ đơm hoa kết trái. Nhưng cái họ nhận được lại là những lời chỉ trích, bàn ra tán vào từ dư luận. Lần này, mỹ nhân nước thang lên thiên đường lại một lần nữa từ bỏ tình yêu của mình vì sức ép dư luận. Choi Ji-woo đau lòng chia sẻ, tôi rất cô đơn những ngày này và muốn được yêu. Tôi không phiền nếu anh chàng đó làm việc trong ngành công nghiệp giải trí nhưng tôi không bao giờ muốn công khai mối quan hệ riêng của mình một lần nữa. Mã đến năm 2018, người đẹp họ cho đã bất ngờ công bố kết hôn chỉ bằng một dòng trạng thái trên trang cá nhân. Tôi kết hôn vào ngày 29 tháng 3 năm 2018 với một người mà tôi muốn bắt đầu cuộc sống mới. Chúng tôi tổ chức lễ cưới riêng với các thành viên thân thiết trong gia đình chúng tôi. Tôi sẽ bắt đầu một gia đình hạnh phúc với người tôi yêu và chúng tôi sẽ luôn tôn trọng lẫn nhau kèm theo bức thư gửi fan hâm mộ của mình, cô còn chia sẻ thêm những bức ảnh của bản thân trong bộ váy cưới cô dâu. Được biết, chồng của mỹ nhân bản tình ca mùa đông kém vợ 9 tuổi, là một chuyên gia công nghệ thông tin. Tháng 12 năm 2019, công ty đại diện của Choi Ji Woo thông báo nữ diễn viên đã mang thai đứa con đầu lòng. Vào tháng 5 năm 2020, Choi Ji Woo chính thức tuyên bố hạ sinh con gái đầu lòng. Hiện tại, ở tuổi 47, người đẹp đã có gia đình nhỏ hạnh phúc của riêng mình. Có một khoảng thời gian, hình ảnh của Choi Ji Woo bị ảnh hưởng ít nhiều do tin đồn về việc chồng trẻ từng làm trai bao. Thế nhưng, mọi chuyện đã lắng xuống sau khi phía Choi Ji Woo quyết giữ im lặng không lên tiếng phản hồi. Sau những ồn ào đó, Choi Ji Woo giờ đã thoải mái hơn trong việc chia sẻ hình ảnh về cuộc sống cá nhân lên trang cá nhân.